Xin chào các bạn. Ở Nga, sự khác biệt giữa thành phố và nông thôn hiện rõ không chỉ về cảnh quan mà còn về nhịp sống và cơ hội phát triển. Những thành phố lớn như Moscow hay Saint Petersburg ở phía Tây là trung tâm kinh tế, văn hóa và chính trị, nơi các tòa nhà chọc trời, quảng trường sầm uất và các tuyến giao thông hiện đại tạo nên nhịp sống hối hả, sôi động. Ngược lại, các thành phố xa xôi ở Siberia hay Viễn Đông như Yakut hay Vladivostok vẫn còn nét hoang sơ, nơi khí hậu khắc nghiệt và địa hình rộng lớn ảnh hưởng đến đời sống con người. Trong khi ở nông thôn xuất hiện những ngôi làng nhỏ ven sông, cánh đồng mênh mông và rừng sâu hun hút, từ đó tạo nên nhịp sống chậm rãi, gắn bó với thiên nhiên và nghề nông truyền thống. Khoảng cách địa lý rộng lớn, sự khác biệt về hạ tầng, giáo dục và y tế cũng khiến những vùng hẻo lánh này vẫn còn nhiều thách thức, đồng thời gìn giữ bản sắc văn hóa độc đáo. Chính sự tương phản ấy đã tạo nên một quốc gia đa dạng, nơi mà hiện đại và truyền thống tồn tại song song, tạo nên bức tranh sinh động về đời sống con người trên khắp lãnh thổ rộng lớn. Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình khám phá nước Nga và thực tế cuộc sống của người dân nơi đây nha. Địa lý phân chia Đông, Tây và Bắc, Nam. Ở Nga, sự khác biệt địa lý giữa hai nửa Đông Tây là điều hiển nhiên ngay từ cái nhìn đầu tiên. Nói về phần thuộc châu Âu thì khu vực này chủ yếu là đồng bằng với khí hậu ôn hòa hơn, mùa đông lạnh nhưng không quá khắc nghiệt, còn mùa hè dài hơn Siberia và Viễn Đông. Nơi đây cũng có đất đai phì nhiêu tạo điều kiện tốt cho hoạt động nông nghiệp. Kết quả là khu vực phía Tây có dân số đông đảo với những siêu đô thị như Moscow với khoảng 13 triệu 150 nghìn người và Saint Petersburg là 5 triệu 597 nghìn người. Ngược lại, phần thuộc châu Á tuy rộng lớn nhưng điều kiện tự nhiên lại rất bất lợi. Địa hình ở đây chủ yếu là đầm lầy, đồi núi và rừng rậm, với chỉ một diện tích nhỏ phù hợp cho canh tác. Đặc biệt, mùa đông kéo dài và nhiệt độ thường xuyên xuống dưới mức 0 độ C, thậm chí có những nơi băng giá bao phủ quanh năm, làm ảnh hưởng đến xây dựng, giao thông và nhịp sống thường nhật. Kết quả là các đô thị ở đây tập trung tại phía Nam, nơi có khí hậu thuận lợi hơn. Chẳng hạn như Novosibirsk với 1 triệu 634 nghìn người và Krasnoyarsk với 1 triệu 205 nghìn người, lần lượt đông dân thứ 3 và thứ 8 nước Nga, nhưng vẫn có quy mô nhỏ hơn nhiều khi so sánh với Moscow và Saint Petersburg. Không chỉ có sự khác biệt Đông Tây, nước Nga còn có sự phân chia Bắc Nam. Trong khi phía Nam có khí hậu tương đối ấm áp vào mùa hè, thì ở phía Bắc, thời tiết quanh năm chỉ có sự lạnh giá. Các đô thị ở đây cũng phát triển như những tiền đồn, nơi con người phải đấu tranh với tự nhiên mỗi ngày, nên cư dân rất thưa thớt. Cụ thể thì Nga có hai thành phố lớn nhất bên trong vòng Bắc Cực, đó là Murmansk với 267.000 người và Norilsk 177.000 người. Nhưng chúng vẫn có quy mô rất nhỏ nếu xét ở xứ sở Bạch Dương, khi lần lượt đứng thứ 71 và 105 trong số các đô thị đông dân nhất của Nga. Nhìn chung, càng đi về xa phía Đông và phía Bắc, dân cư càng trở nên thưa thớt hơn. Thay vì các thành phố lớn với hàng triệu dân, thì những ngôi làng nhỏ lại là nơi sinh sống của vài trăm đến vài nghìn người. Nông thôn ở nước Nga rất tách biệt, với nhiều nơi gần như không có đường nhựa, phải phụ thuộc vào địa hình và thời tiết để duy trì các hoạt động cơ bản. Hiện nay, tổng diện tích đất được xếp vào loại đất đô thị của nước này là 874.063 km2, chỉ chiếm khoảng 5,11% lãnh thổ, nhưng lại là nơi sinh sống của 111 triệu 363 nghìn người, tức là 75,55% dân số, và mật độ lên tới 126,3 người trên 1 km2. Nhưng thực tế, đất đô thị có người ở chỉ chiếm chưa tới 1% lãnh thổ. Ngược lại, tổng diện tích nông thôn lên tới 16 triệu 224.183 km2, chiếm khoảng 94,89% lãnh thổ, và là nơi sinh sống của 35 triệu 717 nghìn người, tương đương 24,45% dân số. Như vậy, mật độ chỉ là 2,2 người trên 1 km2. Những con số này đã cho thấy sự chênh lệch khủng khiếp cũng như mức độ tập trung hóa cao độ của Nga. Ngoài ra, khác biệt còn nằm ở khoảng cách địa lý. Ở Tây Nga, các thành phố lớn thường nằm gần nhau, giúp việc di chuyển giữa các đô thị trung tâm khá thuận tiện nhờ hệ thống đường sắt, cao tốc và sân bay dày đặc. Còn tại phía Đông, khoảng cách giữa các trung tâm đô thị có thể lên đến hàng nghìn cây số, khiến việc di chuyển trở nên khó khăn, với các tuyến đường thường xuyên bị gián đoạn bởi tuyết, sương mù hoặc lũ lụt vào mùa hè. Ở đây, nhiều khu vực nhỏ chỉ có thể tiếp cận bằng máy bay nhỏ
hoặc những con đường đất và cầu tạm, tạo ra nhịp sống chậm hơn và sự tách biệt rõ rệt với các trung tâm lớn. Thậm chí ở các vùng hẻo lánh, cảnh quan thiên nhiên đóng vai trò quyết định trong đời sống hàng ngày. Những cánh đồng mênh mông, rừng taiga sâu thẳm, sông băng và hồ nước rộng lớn tạo ra môi trường sống hoàn toàn khác so với đô thị. Các làng nhỏ trải dài ven sông hoặc giữa rừng, nhà cửa thường thấp tầng, xây dựng bằng gỗ hoặc vật liệu địa phương, khác hẳn với những tòa nhà bê tông cao tầng, kính sáng loáng của các thành phố lớn. Mạng lưới đường xá thưa thớt, nhiều nơi chỉ là đường đất và các phương tiện di chuyển chủ yếu là xe tải, xe địa hình hoặc thuyền khi mùa nước lũ đến. Khí hậu và địa hình còn ảnh hưởng đến cách sinh hoạt khi mùa đông dài buộc người dân phải dự trữ thực phẩm, đốt lửa sưởi ấm và thích nghi với ánh sáng mặt trời hạn chế. Trong khi mùa hè ngắn ngủi nhưng năng suất canh tác cao hơn nên đây cũng là lúc người nông dân bận rộn nhất. Có thể thấy, các thành phố phía Tây có nhịp sống hối hả, cơ sở hạ tầng hiện đại và mật độ dân cư cao, trong khi ở phía Đông, những đô thị phải đối mặt với khí hậu khắc nghiệt, nhịp sống chậm và địa hình khó tiếp cận. Nhưng nhìn rộng ra, người Nga chỉ tập trung tại một vài điểm dân cư, còn khu vực xung quanh là nông thôn hẻo lánh, nơi con người sống gần gũi với thiên nhiên nhưng cũng đối mặt với không ít thách thức. Sự khác biệt này không chỉ tạo nên những trải nghiệm sống hoàn toàn khác nhau mà còn ảnh hưởng đến cách mà người dân tổ chức đời sống, di chuyển và tương tác với môi trường xung quanh. Hai nền kinh tế khác biệt. Ở Nga, sự khác biệt kinh tế giữa đô thị và nông thôn cực kỳ rõ ràng, có tác động sâu sắc đến đời sống của mỗi người dân. Ở các thành phố phía Tây như Moscow và Saint Petersburg, nền kinh tế trở nên thịnh vượng với vai trò là trung tâm tài chính, thương mại và dịch vụ, nơi tập trung hàng trăm ngân hàng, công ty đa quốc gia và những tập đoàn lớn. Các thành phố này cũng là nơi phát triển công nghiệp công nghệ cao, nghiên cứu khoa học và giáo dục, tạo ra nguồn nhân lực chất lượng cao và thu hút đầu tư từ cả trong nước lẫn quốc tế. Mức sống đô thị được nâng cao nhờ vào cơ sở hạ tầng hiện đại, dịch vụ y tế, giáo dục và giải trí phong phú. Nền kinh tế ở đây đa dạng với sự kết hợp giữa công nghiệp, dịch vụ, thương mại và công nghệ, tạo nên một vòng tuần hoàn sôi động và liên kết chặt chẽ. Nhờ vậy mà GDP của Moscow và Saint Petersburg là cao nhất nước Nga, chiếm tới 20,27% và 7,94% của toàn bộ lãnh thổ. Còn trên phạm vi lớn hơn, tổng cộng 16 thành phố trên 1 triệu dân chiếm tới 1/3 GDP của Nga. Tuy nhiên, xét về con số bình quân đầu người, thì tỉnh Tyumen, tỉnh Sakhalin và tỉnh Magadan mới là cao nhất khi vượt trên cả thủ đô Moscow, đạt mức 33.662 đô la Mỹ. Ngay cả Cộng hòa Sakha, vùng đất với mùa đông lạnh giá cũng đứng ở vị trí thứ 5 với 31.301 đô la Mỹ, cao hơn cả thành phố Saint Petersburg với 30.728 đô la Mỹ. Nguyên nhân chủ yếu là ở các vùng đất xa xôi của phía Đông sở hữu nguồn tài nguyên cực kỳ dồi dào, bao gồm dầu mỏ, khí đốt, than đá, kim loại. Vì vậy mà phần châu Á thuộc Nga có nền kinh tế tập trung vào ngành công nghiệp khai thác, với dân cư tập trung tại một vài thành phố có dân số vừa phải. Điển hình là Norilsk có khoảng 176.735 người sinh sống, nhưng lại là trung tâm sản xuất niken hàng đầu thế giới. Tuy nhiên, những đô thị kiểu này thường xuyên phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng do hoạt động khai thác mỏ và chế biến khoáng sản thải ra rất nhiều CO2 và SO2, cũng như các loại rác thải công nghiệp độc hại. Di chuyển tới những thành phố xa xôi tại vùng Viễn Đông mà lớn nhất trong số đó là Khabarovsk với 615.570 người và Vladivostok với 592.000 người. Chúng phát triển nhiều hoạt động thương mại, khi mà Khabarovsk nằm trên biên giới với Trung Quốc, còn Vladivostok là thành phố cảng quan trọng nhất của Nga bên bờ Thái Bình Dương. Nhìn chung, các thành phố ở phía Bắc và phía Đông đối mặt với nhiều thách thức kinh tế do khoảng cách địa lý xa xôi, khí hậu khắc nghiệt và dân số thưa thớt. Nền kinh tế ở đây phụ thuộc nhiều vào các ngành công nghiệp cơ bản, dịch vụ hạn chế và các hoạt động kinh tế nhỏ lẻ. GDP bình quân ở một số khu vực có thể vượt qua mức trung bình của nước Nga nhờ khai thác khoáng sản. Thế nhưng cuộc sống của người dân lại gặp nhiều khó khăn với chi phí sinh hoạt cao, chủ yếu là do việc vận chuyển hàng hóa xa và nhiều dịch vụ hiện đại không phổ biến. Những thành phố ở phía Đông dù duy trì hoạt động thương mại địa phương, chợ truyền thống và các dịch vụ thiết yếu để phục vụ dân cư, nhưng nhịp sống kinh tế vẫn chậm hơn và ít đa dạng hơn so với các trung tâm đô thị ở phía Tây. Còn ở nông thôn và vùng hẻo lánh, nền kinh tế hoàn toàn khác,
với hoạt động chủ yếu dựa vào nông nghiệp, thủ công và dịch vụ cơ bản. Người dân ở các làng mạc ven sông, đồng bằng hoặc rừng sâu thường tự cung tự cấp, tận dụng nguồn lực sẵn có từ thiên nhiên và địa phương. Thu nhập của họ thấp hơn đáng kể so với đô thị và cơ hội việc làm hạn chế, khiến nhiều thanh niên phải di cư về các thành phố lớn để tìm kiếm cơ hội kinh tế tốt hơn. Các dịch vụ ngân hàng, giáo dục, y tế và thương mại gần như thiếu hụt hoặc chất lượng thấp, tạo ra khoảng cách kinh tế rõ rệt giữa nông thôn và thành thị. Dân cư phân bổ đa dạng. Ở phía tây nước Nga, những trung tâm đô thị lớn như Moscow và Saint Petersburg có mật độ dân cư rất cao, lần lượt là 5.134 người trên 1 km vuông và 3.890 người trên 1 km vuông. Đây là nơi sinh sống của hàng triệu người với các khu dân cư đông đúc, nhiều tòa nhà cao tầng và hệ thống giao thông công cộng hiện đại như tàu điện ngầm, xe buýt và xe điện. Dân cư ở các thành phố này chủ yếu là lao động trí thức, công nhân, sinh viên và các chuyên gia nước ngoài, tạo nên một cộng đồng đa dạng về văn hóa, nghề nghiệp và lối sống. Trong khi các thị trấn nhỏ ở vùng ngoại ô tuy ít dân hơn nhưng vẫn gần những trung tâm đô thị lớn để tiếp cận các dịch vụ cơ bản. Càng đi về xa hơn phía đông, tình hình càng thay đổi nhanh chóng. Các thành phố lớn như Yakut hay Vladivostok đều có quy mô dân số vừa phải với 367.667 người và 592.000 người, nhưng lại sở hữu mật độ khá cao, lần lượt là 3.014 người trên 1 km vuông và 1.787 người trên 1 km vuông. Điều này cũng đồng nghĩa với việc thủ phủ chiếm phần lớn dân số của thực thể liên bang. Theo đó, Yakut chiếm 36,7% của Cộng hòa Sakha và Vladivostok chiếm 32,8% của vùng Primorsky. Trường hợp cá biệt là thành phố Magadan tuy chỉ có quy mô khiêm tốn, chiếm tới 66,9% dân số cả tỉnh, cho thấy mức độ tập trung hóa rất cao. Trong khi ở nông thôn và vùng hẻo lánh, dân cư thưa thớt và phân bố rất không đồng đều. Những làng mạc ven sông, đồng bằng hay giữa rừng sâu thường chỉ có vài trăm đến vài nghìn cư dân và nhiều nơi gần như không có dân cư thường xuyên. Nhiều cộng đồng nông thôn còn duy trì phong tục và văn hóa truyền thống, nhất là ở những vùng xa xôi, nơi mà các dân tộc bản địa vẫn sinh sống theo lối sống cổ truyền. Đặc biệt tại phía Bắc xuất hiện các dân tộc du mục như Nenets, Even, Chukchi tập trung vào chăn nuôi tuần lộc. Họ có truyền thống riêng biệt với đời sống tâm linh gắn liền với tự nhiên. Còn ở phía Nam, người Kalmyk, người Tuva, người Buryat có nguồn gốc Mông Cổ, thường là tín đồ Phật giáo và nổi tiếng với truyền thống chăn ngựa. Riêng tại Bắc Kafka, các dân tộc thiểu số lại gắn liền với Hồi giáo như người Chechnya hay người Chirkassia. Trong lịch sử, họ nhiều lần bị chính quyền đàn áp, từ đó gây ra không ít căng thẳng suốt thời kỳ hiện đại. Nhìn chung, trong số 83 thực thể liên bang của Nga, không tính Cộng hòa Crimea và thành phố Sevastopol, thì có đến 69 thực thể là có người Nga, chiếm hơn 50%, còn lại 14 đơn vị hành chính có đông đảo người thiểu số sinh sống, tập trung ở Bắc Kafka và Siberia, điển hình như Ingushetia, Chechnya, Dagestan, Tuva hay Bắc Ossetia. Có thể thấy, sự khác biệt về văn hóa và thành phần dân cư là rất rõ rệt. Các thành phố phía Tây đa dạng về tôn giáo, ngôn ngữ và nền văn hóa do lượng lớn người nhập cư và chuyên gia nước ngoài. Còn các thành phố phía Đông, mặc dù cũng có sự hiện diện của người nhập cư, nhưng phần lớn dân cư vẫn là người bản địa hoặc các cộng đồng định cư lâu đời, dẫn đến sự đồng nhất hơn về văn hóa và lối sống. Ở nông thôn và vùng hẻo lánh, các cộng đồng bản địa và dân cư truyền thống chiếm ưu thế, giữ gìn ngôn ngữ, phong tục và lối sống đặc trưng của vùng đất họ sinh sống. Ngoài ra, di cư trong nước cũng đóng vai trò quan trọng trong sự khác biệt dân cư. Nhiều người từ vùng nông thôn và các thành phố phía Đông đã lựa chọn di chuyển về phía Tây, đặc biệt là đến Moscow, Saint Petersburg và các thành phố công nghiệp lớn để tìm kiếm cơ hội học tập, việc làm và điều kiện sống tốt hơn. Những dòng di cư này làm gia tăng mật độ dân số ở các trung tâm đô thị phía Tây, đồng thời tạo ra áp lực về nhà ở, giao thông và dịch vụ công cộng. Ngược lại, các khu vực xa xôi ở Siberia và Viễn Đông chịu sự suy giảm dân số, nhất là người trẻ và người lao động trung niên, khiến nhiều thị trấn nhỏ và vùng hẻo lánh đối mặt với tình trạng thiếu dân cư và già hóa dân số, dẫn đến các thách thức trong duy trì cộng đồng và phát triển dịch vụ cơ bản. Vì vậy, bức tranh dân cư Nga hiện lên rõ rệt sự khác biệt về nhịp sống, văn hóa, cơ hội và mức độ đô thị hóa,
phản ánh cách mà địa lý, khí hậu và lịch sử định cư đã hình thành nên mô hình dân cư đặc trưng trên khắp lãnh thổ rộng lớn này. Xu hướng chính trị và mức độ ủng hộ Putin. Đối với người Nga, Veliki Novgorod là thành phố cổ nhất khi được thành lập vào năm 859, trong khi thủ đô Moscow đã có tuổi đời gần 9 thế kỷ khi bắt đầu được sử sách ghi chép vào năm 1147. Còn Saint Petersburg tuy có tuổi đời ngắn hơn khi ra đời trong năm 1703 nhưng đã có hơn 2 thế kỷ đóng vai trò kinh đô của xứ sở Bạch Dương. Như vậy, các thành phố phía Tây là những trung tâm lịch sử lâu đời, đóng vai trò trung tâm văn hóa, thương mại và chính trị. Đặc biệt là Moscow, thủ đô hiện tại của Liên bang Nga, nắm giữ quyền lực chính trị to lớn, nơi đặt trụ sở của Tổng thống, chính phủ, các cơ quan hành pháp, lập pháp và tư pháp. Còn Saint Petersburg, từng là thủ đô của đế quốc Nga, vẫn giữ vai trò quan trọng trong chính trị và văn hóa, với các cung điện, trụ sở hành chính và các viện bảo tàng gắn liền với lịch sử Nga. Những thành phố phía Tây cũng là nơi diễn ra các sự kiện lịch sử trọng đại, từ cách mạng tháng 10, chiến tranh thế giới cho đến các quá trình cải cách chính trị và kinh tế, tạo nên bề dày văn hóa và chính trị đặc trưng, đồng thời định hình nhận thức về quyền lực và tổ chức xã hội trong dân cư. Ngược lại, các thành phố tại phần châu Á đều có tuổi đời khá trẻ. Trong đó thì Tyumen là thành phố Nga lâu đời nhất ở Siberia, được thành lập vào năm 1586, mở đầu cho làn sóng chinh phục và khai phá của người Nga về phía đông. Trong khi Vladivostok chỉ được chiếm lấy từ tay Trung Quốc vào năm 1860, hay Magadan chỉ được xây dựng từ năm 1929 như một khu định cư khai thác vàng. Những thành phố ở phía đông phát triển muộn hơn, chủ yếu gắn liền với việc mở rộng lãnh thổ, khai thác vùng biên giới và củng cố quyền lực trung ương ở các khu vực xa xôi. Lịch sử chính trị ở đây thường liên quan đến việc thành lập các trạm hành chính, những căn cứ quân sự và các trung tâm khai thác tài nguyên. Chúng có thể trở thành các trung tâm chính quyền, địa phương và hành chính khu vực, nhưng không mang tính biểu tượng lịch sử như những đô thị phía Tây. Một điểm khác biệt quan trọng là mức độ hiện diện của các cơ quan chính trị và lực lượng nhà nước. Ở những thành phố phía Tây, các cơ quan hành pháp, tòa án, cơ quan lập pháp và các tổ chức chính trị phi chính phủ phát triển mạnh, tạo ra một mạng lưới quyền lực đa tầng, nơi mà người dân thường xuyên tiếp xúc và tham gia vào những hoạt động chính trị, từ bỏ phiếu, biểu tình cho đến các chương trình công dân và xã hội. Tại các thành phố phía Đông, mặc dù vẫn có những cơ quan hành chính địa phương và lực lượng thực thi pháp luật, nhưng mức độ tham gia chính trị của người dân thấp hơn. Các sự kiện lịch sử và chính trị ít được ghi dấu trên quy mô quốc gia, dẫn đến nhận thức chính trị hạn chế và tập trung vào các vấn đề về địa phương. Còn khu vực nông thôn và vùng hẻo lánh, chính trị thể hiện qua các cộng đồng bản địa, làng mạc và thị trấn nhỏ, nơi mà quyền lực trung ương xuất hiện gián tiếp hoặc thông qua những đại diện hành chính hạn chế. Các vùng này có truyền thống lâu đời về quản lý cộng đồng, các hội đồng làng và những phong tục pháp lý riêng, đôi khi vẫn tồn tại song song với hệ thống pháp luật hiện đại, nhất là tại các vùng hẻo lánh trải dài từ Siberia đến Viễn Đông. Đây là địa bàn sinh sống của các dân tộc bản địa. Họ có lịch sử tự quản, gắn bó với vùng đất và thiên nhiên, ít chịu ảnh hưởng trực tiếp từ các biến động chính trị ở trung tâm quyền lực. Một khía cạnh khác là tác động của các cuộc cải cách chính trị và các biến động xã hội. Các thành phố phía Tây là nơi thử nghiệm và áp dụng các chính sách cải cách, từ cải cách quản lý hành chính, giáo dục, y tế đến các thay đổi luật pháp, mang lại sự hiện đại hóa và đồng bộ hóa chính trị. Trong khi các thành phố phía Đông và nông thôn thường tiếp nhận các chính sách này chậm hơn và nhiều khi phải điều chỉnh cho phù hợp với điều kiện địa lý, dân cư và kinh tế, tạo ra khoảng cách về sự phát triển chính trị giữa các vùng. Một cuộc khảo sát của trung tâm Levada vào năm 2018 cho thấy, ở vùng nông thôn, khoảng 70% người dân có thái độ tích cực với Putin, so với chỉ 62,5% tại đô thị. Nhiều phân tích chỉ ra rằng, cấu trúc quyền lực địa phương, lối sống nông nghiệp và mạng lưới quan hệ xã hội chặt chẽ khiến người dân nông thôn dễ gắn bó với mô hình lãnh đạo truyền thống và quyền lực mạnh. Về cuộc chiến tại Ukraine, sự khác biệt càng thể hiện rõ. Theo tờ Moscow Times, vào tháng 10 năm 2023, 40% dân nông thôn ủng hộ chiến tranh so với chỉ khoảng 26% tại Moscow. Điều này một phần là do những người sống tại nông thôn ít tiếp cận nguồn thông tin thay thế mà chủ yếu tin vào truyền thông nhà nước. Họ cũng phụ thuộc hơn vào trợ cấp từ nước nhà, bao gồm cả lương hưu và hỗ trợ phúc lợi. Vì vậy, nông thôn Nga chính là nền tảng bền vững cho sự ủng hộ đối với Putin và các chính sách của Điện Kremlin, trong khi các đô thị lớn lại là nơi tập trung nhiều hoài nghi và phản biện hơn.
Thậm chí, nếu chia nhỏ hơn, ta sẽ có đến 4 nước Nga, trong đó nhóm đầu tiên là cư dân ở các thành phố lớn. Nhiều người trong số này làm việc trong nền kinh tế dịch vụ và có mối liên hệ văn hóa với phương Tây. Họ là nguồn gốc của hầu hết lực lượng đối lập với Putin và trước đây đã từng tổ chức các cuộc biểu tình chống lại Tổng thống, nhưng nhóm này chỉ chiếm 1/5 dân số. Trong khi 3 nhóm còn lại là cư dân của các thành phố công nghiệp nghèo hơn, những người còn hoài niệm về quá khứ Liên Xô, những người sống ở các thị trấn nông thôn đang suy yếu và nhóm dân cư đa sắc tộc không phải là người Nga ở Bắc Kafka và miền Nam Siberia. Họ cực kỳ ủng hộ Putin vì phụ thuộc vào trợ cấp nhà nước và tuân thủ các giá trị truyền thống về thứ bậc, tôn giáo và thế giới quan, những giá trị văn hóa mà Putin thường sử dụng trong chiến dịch tuyên truyền. Hệ thống giao thông gặp nhiều khó khăn. Ở nước Nga, sự kết nối giao thông giữa các thành phố sôi động ở phía Tây với những đô thị xa xôi phía Đông luôn là một trong những thách thức lớn nhất trong việc phát triển xã hội và kinh tế. Đó là chưa kể đến vùng hẻo lánh, nơi cơ sở hạ tầng còn gặp nhiều hạn chế. Để giải quyết bài toán khó nhằn ấy, từ cuối thế kỷ 19, các sa hoàng Alexander Đệ Tam và Nikolai Đệ Nhị đã khởi công xây dựng tuyến đường sắt xuyên Siberia. Sau đó nó tiếp tục được mở rộng để trở thành một trong những công trình hạ tầng khổng lồ nhất thế giới, kéo dài 9.289 km từ thủ đô Moscow đến thành phố cảng Vladivostok, kết nối châu Âu với vùng Viễn Đông Nga. Ưu điểm lớn nhất của tuyến đường sắt này là tạo sự gắn kết lãnh thổ trong một đất nước rộng lớn, giúp vận chuyển hàng hóa, tài nguyên và hành khách từ các khu vực hẻo lánh của Siberia đến trung tâm kinh tế, chính trị ở phía Tây. Nó cũng đóng vai trò quan trọng trong quốc phòng và an ninh khi Nga cần triển khai lực lượng nhanh chóng về phía Đông. Tuy nhiên, tuyến đường này tồn tại nhiều nhược điểm và thách thức, chi phí vận hành và bảo trì cực kỳ cao do chiều dài khổng lồ, cộng thêm việc đi qua những vùng khí hậu khắc nghiệt. Nhiều đoạn nằm trên đất đóng băng vĩnh cửu, khiến đường ray dễ bị biến dạng và hư hỏng. Trong quá trình xây dựng, Nga đã gặp vô vàn khó khăn với việc thiếu nhân lực, địa hình hiểm trở, khí hậu băng giá và chi phí tài chính khổng lồ. Nhiều đoạn phải huy động lao động cưỡng bức hoặc tù nhân. Cho đến nay, việc hiện đại hóa và bảo trì tuyến đường vẫn là một thách thức lớn. Chính vì vậy, khi nhìn lên bản đồ, ta thấy đường sắt xuyên Siberia trải dài tại vùng đất phía Nam, trong khi khu vực phía Bắc lạnh giá, dường như bị ngắt kết nối khỏi mạng lưới giao thông. Chỉ có một vài đô thị ngoại lệ như Muman, Akhalets, Labutnangi, Novi Urengoy và Nizhny Bezhyak. Tương tự như vậy thì đường bộ cũng gặp nhiều khó khăn khi kết nối với khu vực phía Bắc. Trước hết là yếu tố địa lý, khí hậu. Phần lớn lãnh thổ Nga nằm trong vùng có mùa đông kéo dài, nhiệt độ xuống rất thấp và băng tuyết dày đặc. Chu kỳ đóng băng, tan băng liên tục làm mặt đường nhanh chóng xuống cấp, gây nứt vỡ và tạo ra ổ gà. Ở các vùng Siberia và Viễn Đông, nền đất còn nằm trên tầng băng vĩnh cửu, khiến việc xây dựng và bảo trì trở nên phức tạp, chi phí cao, nhiều đoạn đường chỉ sử dụng được theo mùa. Bên cạnh đó, diện tích lãnh thổ quá rộng khiến việc phủ sóng mạng lưới đường bộ đồng bộ là điều khó khả thi. Nhiều khu vực nông thôn hẻo lánh gần như bị tách biệt, chỉ tiếp cận bằng máy bay, tàu hỏa hoặc đường thủy. Một vấn đề khác là thiếu đầu tư và tham nhũng trong ngành xây dựng cơ sở hạ tầng, dẫn đến chất lượng đường kém và nhanh xuống cấp, dù chi phí bỏ ra rất lớn. Vì lẽ đó, hệ thống đường bộ Nga thường bị so sánh thua kém nhiều nước châu Âu và đây cũng là trở ngại lớn cho việc phát triển kinh tế, xã hội ở các vùng xa xôi. Có thể thấy, ở phía Tây, Moscow cách Saint Petersburg khoảng 638 km và cách Kazan 720 km. Các thành phố lớn này được kết nối bằng cả đường bộ, đường sắt và đường hàng không, giúp cho giao thông rất thuận tiện. Còn tại Siberia, tình hình lại rất khác. Các đô thị nằm ở phía Nam tương đối gần gũi, nhưng đi về phía Bắc là một vấn đề lớn. Từ Yakutsk đi tới Magadan là 1.176 km, Chita là 1.468 km và Vladivostok là 2.108 km. Không chỉ có khoảng cách lớn, địa hình ở đây rất phức tạp với rừng rậm, đầm lầy, sông băng và núi non, khiến việc xây dựng và bảo trì đường bộ và đường sắt trở nên phức tạp. Mạng lưới giao thông nội bộ và liên tỉnh yếu kém. Nhiều khu vực xa xôi chỉ có thể tiếp cận bằng đường hàng không hoặc đường thủy vào mùa hè. Trong khi mùa đông, các tuyến đường có thể bị đóng băng hoặc không thể di chuyển. Điều này dẫn đến việc cư dân phải phụ thuộc vào các phương tiện hạn chế, chi phí đi lại cao và thời gian di chuyển kéo dài, tạo ra sự cô lập tương đối giữa các trung tâm đô thị và các vùng ngoại vi. Một điểm khác biệt rõ rệt là mức độ đô thị hóa và khả năng tiếp cận giao thông công cộng.
Ở các thành phố lớn, cư dân có thể sử dụng tàu điện ngầm, xe buýt, xe điện, taxi và các dịch vụ chia sẻ phương tiện, tạo ra một mạng lưới giao thông đa dạng và linh hoạt. Còn ở nông thôn và vùng hẻo lánh, giao thông công cộng gần như không tồn tại. Các phương tiện cá nhân hoặc các phương tiện vận chuyển truyền thống là phương thức duy nhất, tạo ra rào cản lớn đối với việc di chuyển. Hơn nữa, các làng mạc, trạm nông nghiệp và cộng đồng bản địa thường cách xa các thành phố lớn hàng trăm đến hàng nghìn km, với đường đất, đường cát và các tuyến đường tạm bợ là phương tiện chính để kết nối. Sự yếu kém trong hạ tầng giao thông giữa các thành phố, vùng ngoại ô, nông thôn còn ảnh hưởng đến an ninh và khả năng ứng phó thiên tai. Khi các khu vực xa xôi bị cô lập trong mùa đông hoặc khi có thiên tai, việc tiếp cận lực lượng cứu trợ, thực phẩm, thuốc men và các dịch vụ khẩn cấp gặp khó khăn nghiêm trọng, làm gia tăng rủi ro và nguy cơ đối với cư dân địa phương. Và trên đây là hai nửa của nước Nga với sự khác biệt to lớn giữa Đông và Tây, giữa nông thôn và đô thị. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.